Ngày trước thì mình cứ nghĩ là người Nhật ăn rất thanh đạm các bạn, nhưng thực sự không ngờ là họ có một món lẩu mà ta nói nó siêu béo luôn. Món này có tên là Monsunabe, lẩu lòng bò Nhật Bản ha. Mình biết tới nó là nhờ một bạn khán giả giới thiệu, và đây cũng là lần đầu tiên mà mình trải nghiệm món ăn đặc biệt này. Với tâm thế là một trang giấy trắng, mình cũng không chắc là có đi đúng quán không, nhưng sau khi ăn thử không chỉ lẩu mà có cả thăn bò Wagyu, rồi lòng bò nướng thì mình thấy tiệm này xứng đáng để chia sẻ. Vì những trải nghiệm sắp tới đây phải nói là rất vi diệu mà hiếm khi nào làm mình thích thú như thế này. Còn bây giờ thì xin mời mọi người cùng xem và thưởng thức cùng với mình nhé. Thân chào các bạn đã trở lại với Share Cooking and Sharing. Hiện tại thì mình đang di chuyển trên đường Tôn Đức Thắng và chuẩn bị rẽ phải vào đường Lê Thánh Tôn. Các bạn lưu ý đây là tuyến đường một chiều và chúng ta chỉ cần chạy thêm chừng 50m nữa thôi là sẽ thấy ngay một con hẻm với một cái đoạn dốc hướng lên nằm cùng phía chiều đi. Dựa theo số nhà thì hẻm này là hẻm số 8 ha. Mình chạy thẳng lên là sẽ có chỗ gửi xe luôn, và theo như trí nhớ không tốt của mình thì tiền gửi xe ở đây sẽ vào khoảng 10.000 một chiếc. Hướng bên tay trái là Pizza for Bee, còn hướng bên tay phải đi tới cuối đường chính là tiệm lẩu Monsunabe mà hôm nay mình sẽ tới ăn. Đây là không gian bên trong của quán nè các bạn. Sẽ có hai loại chỗ ngồi mà mình có thể lựa chọn là ngồi bệt và ngồi ghế cao. Nhìn chung thì không gian được họ thiết kế khá nhỏ nhắn và ấm cúng. Mình cũng quên hỏi là tiệm có phục vụ trên lầu không, nhưng dựa theo số lượng bàn ghế cũng như là diện tích khu vực tầng trệt thì ở đây theo như mình ước tính là có thể ngồi được tối đa chắc khoảng 30 người. Và trên mỗi bàn ăn thì người ta sẽ để sẵn cho mình một cái bếp nướng, một cái bếp lẩu. Còn menu thì chỉ có đúng một tờ giấy thôi, được in theo khổ A3, và khi mà mình order thì các bạn nhân viên cũng sẽ tư vấn thêm cho mình rất kỹ. Cơ bản thì ở đây chỉ có lẩu, nướng và một số món lai rai. Trong đó điểm mà mình thấy dễ gọi nhất là họ có một cái combo tên là Hakata. Khi mà chọn combo này thì mình sẽ được trải nghiệm khá nhiều, từ lẩu, nướng cho tới gỏi bao tử luôn. Và mức giá combo sẽ được tính theo đầu người, đi bao nhiêu người thì mình cứ nhân lên bấy nhiêu. Còn các món nướng lẻ hay là topping và nước uống thì họ sẽ để ở mặt sau. Ngoài thăn bò ra thì mình có thể ăn thêm sườn bò, ba chỉ hoặc là gan bò sống. Các bạn không nghe nhầm đâu, đây chính xác là món gan bò ăn sống. Ai có can đảm thì cứ gọi ha, chứ mình thì thấy cũng hơi nhát. Về thức uống thì nhà hàng cũng có bán rượu, bia, trà với nước ngọt đầy đủ. Phù hợp nhất theo mình nghĩ chắc có lẽ là rượu thôi, nhưng nếu mà bạn nào mà đi xe máy như tụi mình thì có thể gọi trà Nhật thì mình thấy cũng khá hợp lý. Khởi đầu bữa ăn thì nhà hàng sẽ phục vụ trước phần gỏi bao tử và các loại thịt nướng. Chừng nào mà mình ăn xong đồ nướng thì họ mới đem lẩu lên tiếp các bạn nha. Và trong combo Hakata thì do là mua theo đầu người nên tụi mình sẽ được chọn tối đa 2 phần thịt giữa thăn bò và lòng bò. Để cho trải nghiệm được đa dạng nhất thì tụi mình quyết định gọi mỗi thứ một phần. Và đây là phần thăn bò Wagyu của nhà hàng nè các bạn. Vân Mỡ Cẩm Thạch phải nói là rất đẹp nha. Nhà hàng có giới thiệu là thịt được nhập trực tiếp từ tỉnh Iwate của Nhật Bản. Mình thì chỉ nghe vậy thôi. Tuy nhiên nếu mà xét về màu sắc, vân mỡ và cả độ đàn hồi thì miếng thịt này không chỉ là có phẩm chất tốt đâu mà còn được bảo quản rất là cẩn thận. Phân hạng thì mình không dám khẳng định, nhưng theo như mình đoán là không dưới A4. Và trong khi chờ thịt chín thì chúng ta có thể khai vị trước với phần gỏi bao tử ha. Món này thì được trộn cùng với hành, gừng, sốt ponzu và bột ớt, tạo nên một hương vị tổng hợp giữa chua, mặn và hơi nồng. Bên cạnh đó thì phần bao tử cũng được nhà hàng sơ chế khá sạch, có độ dai và mềm vừa phải, tẩy được mùi hôi nên khi ăn chung với sốt ponzu, hỗn hợp nguyên liệu này đã tạo ra một món ăn có thể nói là đa vị giác lẫn cảm giác luôn. Dai, mềm, chua, mặn đều có đủ và khá cân bằng. Về phần thịt nướng thì mình thấy cũng rất tuyệt vời. Nếu các bạn thích ăn tái nhiều và độ mọng nước cao thì chỉ cần áp lửa hai mặt cho nó cháy xém như hình. Còn ai mà thích ăn chín hơn thì mình sẽ nướng thêm 4 mặt xung quanh cho nó hơi trắng thịt một chút là ăn được rồi ha. Thịt bò Wagyu tại Monsunabe theo như trải nghiệm của cá nhân mình là thuộc loại hảo hạng, không hề kém cạnh những nhà hàng chuyên về Wagyu mà mình đã từng ăn. Nói chung là độ mềm mà theo kiểu mềm bơ là các bạn có thể tìm kiếm ở đây. Ngoài ra thì độ tươi, độ mọng nước cũng được thể hiện rất tốt. Cái này thì mình nghĩ là không cần chấm gì luôn, bởi cái hương vị nguyên bản là quá xuất sắc. Có chăng là chấm thêm một chút nước tương, có hậu vị ngọt sẽ giúp cho những miếng thịt này được đậm đà và kéo dài hương vị được lâu hơn. Còn về phần lòng nướng thì dĩ nhiên là béo rồi, nhưng điều là mình thắc mắc là những phần viền mỡ này khi được nướng chín và cắn vào, nó cho ra một cái mùi caramel khá bùi và quyện, mỡ khi nhai cũng tan nhanh thành nước, nên về độ ngậy, độ mỡ màng hầu như là rất khó để cảm nhận.
Với số lượng nhiều hơn thì mình không chắc, nhưng với định lượng hiện tại mà nhà hàng phục vụ, ăn có thể nói là không thấy ngán. Và một điểm cộng nữa là bên cạnh nước tương hay giấm thì nhà hàng còn có một khu vực riêng để mình đi lấy các loại gia vị bổ trợ như muối tiêu yuzu, dầu trứng cá tuyết hay wasabi. Nói chung là có tới 7-8 loại gì đó lận. Nhưng mình lấy thử muối yuzu và trứng cá tuyết thì ăn thấy nó thú vị hơn. Đặc biệt là phần yuzu chấm với miếng lòng nướng nó còn cho mình thêm vị chua, mặn và thơm nhẹ từ mùi vỏ cam quýt. Còn dầu trứng cá tuyết sẽ cho ra độ cay giòn. Nói chung là các bạn có dịp ghé ăn thì cứ thử hết luôn cũng được. Phần gia vị thì nhà hàng sẽ không có tính phí nha. Và đây chính là nồi lẩu Monsunabe của tụi mình, được đem lên trong lúc mà bạn mình chuẩn bị nướng xong phần lòng nướng. Cái này thì mình đoán là các bạn nhân viên có quan sát chứ không hẳn là ngẫu nhiên. Và trước khi thưởng thức thì các bạn cũng đã giúp mình phối trộn và thao tác thứ tự các nguyên liệu sao cho đúng cách nhất. Hiện tại là mũi mình đang nghe một cái hương thơm khá ấm và ngọt đến từ hẹ và nước tương soju. Họ có cho vào một chút tỏi và ớt nữa, nhưng độ cay nồng theo như cá nhân mình cảm nhận là không nhiều. Trong lần ăn đầu tiên thì mình sẽ tạm khoan chưa có cho mì vào, thì ấn tượng ban đầu phải nói là phần nước lẩu khá béo nha. Nó tiếp tục là cái vị béo rất lạ. Kỳ này thì mình đã cảm nhận được một chút độ ngậy rồi, nhưng khi vừa trôi qua cổ họng thì cái vị thanh của nó lại được tôn lên. Có thể là nhờ vào nấm hoặc là bắp cải, nhưng mình cũng không thể phủ nhận là ở đây nhà hàng họ tuyển chọn và sơ chế lòng bò quá khéo. Lòng ăn béo nhưng không ngấy, nhìn thì mở màng vậy đó, nhưng khi cắn, khi nhai, cái chất mỡ của nó đàn hồi và tiết ra một cái chất ngọt vô cùng tự nhiên. Điểm trừ là họ sử dụng đại tràng là phần lớn. Lâu lâu thì sẽ có thêm một chút lòng non hay là trái khế dai giòn, nhưng tụ trung lại thì nó vẫn chưa đủ để tạo nên sự khác biệt trong cảm giác ăn. Vì một số nguyên liệu khác như gà viên hay đậu hũ thì mình ăn thấy bình thường, gà viên mềm, tỷ lệ chủ yếu là nạc. Nêm nếm gia vị cũng không nhiều, chỉ có hành lá thôi, nên đa phần món này thì mình cũng chỉ dùng để ăn thêm cho có này có kia. Còn mì thì ngon nha, nhà hàng gọi là mì trứng trăm bông. Đã được họ trụng sơ qua và trước khi cho vào thì các bạn nhân viên lại tiếp tục chủ động châm thêm nước, phải nói là phục vụ cực kỳ chu đáo luôn. Và do là đã được trụng sơ một lần rồi nên khi nấu lại, mì sẽ rất nhanh mềm, sợi bản to, giữ được độ dai, nên khi ăn chung với các nguyên liệu có độ béo cao như lòng bò thì chắc chắn đây là sự kết hợp không thể nào hợp lý hơn. Và kết lại, Monsunabe Rakutenchi mình không chắc là họ có bán đúng chuẩn bản địa không, vì mình chưa từng tới đó và cũng chưa ăn món này ở bất cứ nhà hàng nào khác. Đây là lần đầu tiên nên phương pháp đánh giá của mình sẽ theo kiểu cảm quan là ngon, dễ ăn, nguyên liệu chất lượng, nhà hàng đậm chất Nhật Bản và tính chu đáo trong sự phục vụ sẽ là điểm mà mình đánh giá khá cao. Và khẩu vị của bạn mới là quan trọng nhất. Review của cá nhân mình chỉ mang tính chất tham khảo thôi nha. Nếu thấy video mình làm hay và hữu ích, hãy bấm like và subscribe kênh để luôn nhận được nhiều nội dung mới từ mình. Thân chào và hẹn gặp lại.